Dùng chung nhà vệ sinh có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 không? Nguy cơ lây nhiễm COVID-19 ở nhà vệ sinh chung không cao nếu mọi người rửa tay sạch sẽ, không sử dụng máy sấy tay. Một số nghiên cứu trước đây cho thấy nhà vệ sinh công cộng có nguy cơ tiềm ẩn đối với việc lây truyền COVID-19 do khả năng thông gió kém. Nhiều người cùng sử dụng và xả nước có thể truyền virus vào không khí. Tuy nhiên, nghiên cứu mới do giáo sư Sir Tyrus Varukalas, Đại học Quốc gia Australia, đứng đầu đã điều tra tác động thực sự của việc sử dụng chung phòng vệ sinh trong 18 tháng qua. Họ đã đánh giá 38 khảo sát nhằm điều tra nguy cơ lây truyền virus và vi khuẩn ở nhà vệ sinh công cộng. Các nhà khoa học đã tìm hiểu một số phương thức lây truyền có thể xảy ra trong nhà vệ sinh bao gồm hít thở, tiếp xúc bề mặt. Họ tìm thấy một số nguy cơ lây nhiễm từ việc xả nước trong nhà vệ sinh và sử dụng hệ thống làm khô tay. Tuy nhiên, khả năng lan truyền sẽ thấp nếu vệ sinh tay và phòng tắm sạch sẽ. Với nhận định trên, giáo sư Varukalas nhấn mạnh, không có bằng chứng cho thấy nhà vệ sinh chung tác động trực tiếp đến việc lây truyền COVID-19, nhưng các biện pháp phòng ngừa có thể hữu ích. Giáo sư Varukalas thông tin, chúng tôi nhận thấy rằng mọi người đang lo lắng về việc sử dụng chung nhà vệ sinh, nhưng nếu bạn giảm thiểu thời gian vào WC, rửa và lau khô tay đúng cách, không sử dụng điện thoại di động, ăn uống, thì việc sử dụng chung WC sẽ có nguy cơ thấp. Trong khi các giọt bắn hiện được coi là một đường lây truyền COVID-19, giáo sư Varukalas giải thích, không có bằng chứng điều đó xảy ra ở nhà vệ sinh công cộng trong các nghiên cứu công bố trong năm đầu tiên của đại dịch. Nhà nghiên cứu thuộc Đại học Quốc gia Australia nói, có một số lý do khiến rủi ro khi dùng chung nhà vệ sinh thấp, mọi người không ở lâu trong đó và không tương tác với những người khác. Các khí dung bạn có thể hít vào khi xả bồn cầu đến từ chất thải của chính bạn, nguy cơ lây nhiễm chéo không cao. Các mẫu môi trường từ nhà vệ sinh ở các bệnh viện COVID-19 tại Anh, Singapore, Trung Quốc và Italy đã phát hiện ra sự hiện diện của virus SARS-CoV-2. Tuy nhiên, giáo sư Varukalas chỉ ra ô nhiễm khác với lây truyền. Nhóm tác giả đưa ra một loạt các khuyến nghị để giảm ô nhiễm nhà vệ sinh công cộng và các nguy cơ lây truyền bao gồm việc sử dụng cửa điện hoặc lối vào không cửa, đóng nắp bồn cầu trước khi xả, giảm sử dụng máy sấy tay.